One for each. You don't have a mic? Oh, let's give him a mic. We want to hear him. His lecture or something. Lecture on the stairs there. Hmm? Where's my, so is my password? So the Chinese lady left, so there's no need for translation. Get something? Glasses. Ah, okay. Are you ready? Almost, huh? Okay, I warm up the audience up for you. Good evening, everyone. Xin chào quý vị. Tonight we're in for a treat. Tối hôm nay vui lắm. Master Hsien Chie has volunteered to talk to us. Thầy Hiền Giới tình nguyện nói pháp tối hôm nay. So we give Master Hsien Chie a break. Mình cho thầy Hiền Trì nghỉ thêm một đêm để mà thầy tiếp tục soạn thêm. Cho bài nó hay hơn ngày mai nữa. So that Master Hsien Chie's lecture tomorrow will be so much better. So Master Hsien Chie will be talking to you about the Pure Land. Ngày hôm nay thì Hiền Giới sẽ nói về cái tịnh độ. Alright? I give you Master Hsien Chie. Now they all warmed up. Yeah. Thank you. Good evening. Am I on here? Okay. So sorry I was a little last minute. Just found out about giving this talk shortly. about an hour ago. Yeah. Một tiếng trước, thầy báo cho thầy biết là tối nay thầy được tình nguyện nói pháp. I volunteered him about an hour ago. So yeah, Master asked me to speak about this short article called "What is Pure Land?" This is the Lion's Roar. Is a Buddhist journal. I think it's Really? print and online. It's an online Buddhist journal? Yeah, I think it's a new. It used to be one of the either Buddha Dharma or it's one of the major ones, and then they changed the name to Lion's Roar. Đây là thầy Hiền Giới sẽ nói về một cái bài viết đăng trên mạng, mà cái đài này hình như là cái mạng này, cái chỗ này là chỗ khá nổi tiếng.
So it's one of the more popular Buddhist magazines. And so we can get a glimpse of what they're saying about the Pure Land Dharma. And this article is very short, so it's kind of easy to go through the whole thing. You can Yeah, and once we're done, we can, we'll have some ice cream. Huh? Yeah, you can see that's the whole thing. Mình xong sớm mình nghỉ sớm, đi ăn cà lem. One page there. Sư cô đòi ăn mặn thôi, không ăn cà lem. Cà lem chấm muối. They say that the nun who has high blood pressure because the other day she was having cherries, and she take a cherry and then dip it in some more salt before she put it in her mouth. 2 hours later, she has high blood pressure. We wonder why. So now when we're talking about maybe when she goes for ice cream tonight, if Master Xianjie finishes early, then she can have ice cream with salt. Okay, that's a good incentive to keep it brief. No pressure. So, and then also I looked at the Wikipedia article on Pure Land Buddhism, which Master mentioned I could also bring in, which is actually much kind of longer and a lot more confusing and very unclear. So you had 1 hour to undo everything. But this one is short and it's kind of simple, so it's, I think, easier to just go through it. And we can look at, maybe some of the places where they're a little bit off in terms of the teachings that we have, or just get a sense for what they're saying about the Pure Land Dharma. Thầy kiểm cái này là hơi ngắn, nhưng đều nó cho cái vị thấy là cái sự hiểu biết của người Tây phương về cái pháp môn tịnh độ ra sao. So who's the author? This guy Jeff Wilson. He's a professor, but also a priest in Jodo Shinshu is a Japanese form of Pure Land, the Pure Land Dharma. Thì ông này là một cái vị giáo sư. He's a associate professor, assistant professor. Do you know? Yeah, it says. From which university is that? You need to have proper references. Yeah, it's the associate professor at the University of Waterloo in Ontario. Đây là một vị giáo sư bên Canada đó, mà gọi là giáo sư này là giáo sư mà chính thức rồi đó. Because when you're an associate professor, you're tenured. You have tenure already. They can't fire you anymore unless unless you do something inappropriate. Giáo sư mà cái trình độ là giỏi đó, tại vì họ đã được chính thức làm giáo sư mà đuổi không được nữa. Gọi là cả đời làm giáo sư, meaning they can be professor until the end of their lives, until they retire. And so this is at the thành ra họ sorry, I forgot. I usually speak Dharma in English first. Thành ra ông giáo sư này ông có vai vế mà ở trường đại học ở bên Canada, Canada. So I think Jodo Shinshu is a rather large school of Buddhism in Japan. Ông cũng là một cái mục sư trong cái dòng tịnh độ của người Nhật. But the article, I mean, some of his language is you can tell he sounds like a professor, like an academic in the way he's presenting certain things. Các hành văn rõ ràng cái người là người giáo sư, của người giáo sư. So I guess maybe we'll just go through the article because it's so short, and then we can kind of discuss it. So he's presenting his understanding of the Pure Land, what the Pure Land is, right? Yeah, it's just called "What is Pure Land Buddhism?" Cái bài này là tịnh độ là gì? So he says, when beings awaken to Buddhahood, their realization affects the environment around them. In Mahayana Buddhism, this idea was extended to assert that Buddhas exist in a purified sphere of realization that reflects their blissful, enlightened perception of reality.
Nói ông này nói là một khi mà người ta giác ngộ rồi á, là cái cảnh giới giác ngộ nó ảnh hưởng tới cái hoàn cảnh xung quanh của họ. Thành ra nhất là cái người mà đã thành Phật rồi thì họ tạo một cái môi trường gọi là rất là thanh tịnh. Để ông giáo sư ông giảng đó. Okay. Đây là cái sự hiểu biết mà qua bên Tịnh Độ Tông người Nhật. This is understanding from the Japanese Pure Land practitioners. Okay. It's not just Westerners, it's also from the Japanese. Cái này không phải riêng người Tây phương không, mà cái này qua những cái tài liệu của người Nhật Bản. So you can, right off the bat, it strikes you it's very kind of academic in the language, and he talks about how this idea was extended to assert. So first of all, I mean, the way the professors have to function, they have to talk about like sort of historical events, like these people believe this, and then it's a fact that they can talk about. Because they can't really, in the academic sphere, they're not really able to talk about the teachings of religion as truth per se, because it's that's not within that academic realm. So what they study is history or study of culture. Thành ra mấy cái ông giáo sư này khi mà ông trình bày về cái tôn giáo này nọ thì họ nói là đây là những người ta tin ta làm như vậy, chứ họ không có quyền nói là về cái tín ngưỡng mà ta coi giống như là về cái văn hóa nhiều hơn là về cái sự kiện, sự thật. So I remember when I was considering whether I wanted to follow like an academic study of Buddhism, that kind of turned me off because they really they view themselves as historians, and they have to just be sort of very, very academic, but they kind of have to be distanced from the issues that practitioners, we, for instance, take the teachings of the Buddha on faith, and we believe that these things are true, what the Buddha taught in the sutras. But that the attitude they have to take as academics, they actually have to just sort of step back and put aside the whole question of whether it's true or not, and have this sort of objective stance where they can just say, historically they can talk about like the way the ideas evolved through time, or what this text said, what these people said in that text. But you have to deal with facts. Mấy cái người giáo sư họ lúc mà họ giảng về những cái tín ngưỡng này nọ đó, tôn giáo đó, thì họ chọn là con đường cái trình bày bằng cách họ nói trình bày cái này về cái lịch sử, chứ không phải về cái dữ kiện, về cái sự thật là đúng là sai. Họ chỉ trình bày nó theo cái phương diện về lịch sử thôi. Nó là trong lịch sử như vậy, có những người ta đã tin những cái tài liệu như vậy thôi. Thành ra cái đó là làm thầy hiện giới, nó là họ chỉ theo một cái lý thuyết thôi, chứ họ không có xác nhận là không, hoặc là không xác nhận. So for us cultivators, we believe that the things the Buddha taught are also facts. They're real things that are true about the world or about the reality, but they're not the kind of facts that we can verify by like empirical observation. They're not so those are the type of facts that the academics want to stick to. Rồi mấy giáo sư đó thì họ lúc mà họ nói cái sự thật á, thì họ phải cần cái dữ kiện họ mới nói được. Thành vì những này toàn là tôn giáo tín ngưỡng, là họ không có dữ kiện, là họ không thể nói được cái này được thật hay là sai. Thành ra có sự khác biệt giữa cái bên giáo dục, bên những giáo sư với là bên tín ngưỡng của mình, là mình tin là Phật dạy đúng, Bồ Tát dạy là đúng, còn họ thì họ phải cần cái dữ kiện họ mới nói được. Thành ra bên mình thì mình chỉ tin thôi. Rồi actually it's more than that, Master Chen. Not only do we believe, but actually in Buddhism, only in Buddhism where our practitioner actually verified it. Và còn hơn nữa thưa quý vị, là có bên tôn giáo Phật giáo mình thôi đó, là mình tin, bắt đầu mình tin là Đức Phật nói, là Đức Phật dạy đúng, là Bồ Tát dạy đúng. Rồi khi mình tu tới nơi tới chốn rồi, mình sẽ xác nhận lại cho đệ tử mình đó, là những lời đó là đúng. There's a difference in Buddhism. Only in Buddhism where the followers are taught how to attain the Buddha's wisdom. Bên Phật giáo mình á, là cái người tín đồ đó được dạy cái phương pháp để mà
thấy được cái tri kiến của Đức Phật, cái sự hiểu biết của Đức Phật. So we train our people to have the same knowledge and wisdom as the Buddhas. And therefore it's verified internally. Thành bởi chúng ta xác nhận được, cái người mà tu tên ở thế chốn, họ xác nhận được những cái dữ kiện này. Okay? Và họ mới truyền lại cho đệ tử họ. Chẳng như, so for example, so the practitioners, they like my teacher, Master Hsuan Hua, he practiced these Buddhism, and he followed this training, and he verified all that. That's why he taught us accordingly and verified it for us. Okay. Như bên Ngài Tiên Hóa thì Ngài đã tu theo những cái phương pháp này, Ngài đã xác nhận, đã thấy được những lời Phật là xác nhận lời Phật dạy là đúng, và Thầy mới nhắc lại, nói cho đệ tử của Ngài đó, cái đó ta thấy là đúng. Okay. Chỉ có Phật giáo mới có thôi. Only in Buddhism do you have it. Yeah, that's a good point. That in the other religions, they really don't have that teaching that eventually we can verify for ourselves these things that initially we have to take on faith, and that we have certain people like Great Master Hsuan Hua who have actually verified these things and are passing them down to us. But I guess from the academic standpoint, though, they're not able to verify it for themselves using just their own kind of normal sensory perception. So then they have to restrict themselves to just talking about the sort of historical and cultural side of religion. But here, like he talks about this idea was extended. It actually kind of gives the idea that the Pure Land Buddhism, or this idea he's bringing up, that Buddha's realization affects their environment, and that's kind of part of how the Pure Lands are created. Thành ông này, ông giáo sư này, ông nói rằng á, sau khi Đức Phật đắc Phật quả rồi đó, thì vì cái sự thành tựu đó, thì Ngài mới ảnh hưởng là cái môi trường của Ngài, vì cái ảnh hưởng đó mới tạo ra cái cõi tịnh độ. And he says this idea was extended. It already it suggests that it's actually later development. That in fact we believe that the Buddha taught about the Pure Land, so it's not like an extension, like a later somebody thought about it and then came up with concocted this idea of the Pure Lands in later reflection, but it's something that the Buddha taught in the sutras. But this here suggests that it's something that the scholars or that people thought up later. So kind of the language already takes a very different tone there, I guess. But maybe we can just go on to see some of the things he says about it. He says, free of all ignorance, aggression, and detachment, this environment is called a Pure Land, or a Buddha realm. So what is the nature of that environment? Free of what? Free of ignorance, aggression, and attachment. Cái chỗ tịnh độ là cái chỗ mà chốn mà nó không có cái sự chấp trước, không có cái sự vô minh, và gì nữa. And that's probably his translation for the three poisons, I would think. Yeah. For greed, anger, and ignorance, usually how we translate. Không có sân hận. So then, let me go on a little bit more. He says that all Buddhas have such realms, and over time, Buddhists came to seek access to them. So one confusion that he has here is that he doesn't really distinguish. He says that all Buddhas have Pure Lands, but actually the way we're taught is that all Buddhas will create worlds in their cultivation, but some of these worlds may be Pure Lands, some of them may be impure lands. Rồi ông giáo sư này ông nói là tất cả vị Phật á, sau này họ sẽ tạo ra cái cõi tịnh độ hết. Cái này hoàn toàn nó sai lầm. Tại vì sự thật á,
là cái lúc mà trước khi cái vị thành Phật đó, là cái vị chọn sau này tôi tạo cái cõi tịnh độ hay là sau cái cõi bất tịnh. In fact, let me clarify for you from our teachings. The Buddhas on the way to becoming a Buddha, they made up their mind. They said, I want to create, by the time I become a Buddha, either a Pure Land or impure land. The choice is made way back then. In order to cross over the living beings that he owes to. Là Đức Phật á, là chọn á, là hoặc sau này khi thành Phật sẽ tạo ra cái cõi hoặc tịnh độ hoặc là bất tịnh độ. Tại sao như vậy? Tại cần một cái chốn, một cái môi trường để mà đem chúng sanh tới mà cứu độ cho họ, dạy cho họ, và những chúng sanh mà Đức Phật đã nợ với họ. So he makes that point a little clearer in the very end down here. He says, technically all Buddha realms are pure lands. Để nói một cách lý thuyết, ông giáo sư nói là tất cả những cái Phật độ đều là tịnh độ hết. So that's not correct according to the Mahayana teachings, that Buddha realms or Buddha, we just refer them as a world. Like the Saha world is an example of an impure land. Nó đối với Phật giáo Đại thừa chúng ta là như vậy là sai lầm. Yes, ma'am. You have a question. Is the Korean believe that too? No, I don't know. Why would Buddha decide to make impure land? If all Buddha make pure land, no problem, right? Yeah, it's no problem. If Buddhas made all Buddhas make pure land only? Yeah, it's no problem. It's perfect. So why would they make impure land to make people suffer? Why do they make problems at the beginning? Why do you ask me? Hỏi vậy, tại sao mà Phật tạo cái cõi bất tịnh mà không tạo cái cõi tịnh hết đi? Thì nói tạo cái cõi tịnh hết là tốt, đâu có sao đâu. Không ai vậy không phải nghe tại sao mà tạo cõi bất tịnh làm cái gì? Thì nói ủa, tôi đâu Phật sao mà hỏi tôi? I'm not even a bodhisattva, so I don't have no idea what a pure land and impure land is. Phật thầy cũng đâu biết là cõi tịnh độ bất tịnh, chả biết là cái gì hết nữa. Bây giờ you see, I have a problem with this question. Những câu hỏi nhiều khi mà gọi là hỏi mà trả lời không được. The kind of question you can't answer. Phải không sư cô? Yes, she knows because I'm telling. Những cái câu hỏi này thầy xin châm thêm tí muối, thêm tí mắm. Now, on this occasion, this kind of question, I'd like to express an opinion. Okay? Nói cho quý vị, xin trình bày quý vị rằng, okay? We are embarking on an intensive cultivation for the next 3.5 weeks. Chúng ta sẽ tu hành bằng cách rất là tinh tấn, gắt gao trong 3 tuần rưỡi còn lại. And as such, I would like to eat more boiled vegetables and boiled tofu. Thầy yêu cầu là sẽ ăn được nhiều đồ ăn luộc và nhất là đậu phụ luộc nữa, nhiều hơn một tí. Why so? Tại sao như vậy? It's because that's how my master used to eat. Tại trước Ngài Tiến Hóa Ngài ăn như vậy đó. He only ate every day a meal, a little bit of rice, a little bit of boiled vegetables, a little bit of tofu, a small piece of tofu. Chứ Ngài Tiến Hóa Ngài ăn á, dùng buổi trưa đó, ăn một cái tô cơm nhỏ nhỏ như vậy, xong một tí rau, tí đậu phụ thôi. Okay? And so, you know, I've been gorging. Thầy thú thật là ăn ngon quá thành là giàu này, ăn nó lên ký một tí. So I've been gaining weight. And then I realized when I hear how my master used to cultivate, thì nhớ lúc trước Ngài Tiến Hóa tu hành như vậy, I figure maybe I should start eating like that. Maybe I have a chance to become enlightened too. Thầy hy vọng là mình nhiều cái bất chước Ngài Tiến Hóa mà ăn như vậy chắc là có cái cơ hội để mà đắc giác ngộ được sư cô. Okay. So I think we're eating very well and we're very grateful. But I would like to, when during these intensive meditation periods,
I'd like to have more boiled vegetables and bland food. Trong những cái thời gian như vậy thầy biết là cái vị bỏ rất nhiều thì giờ tới nấu ăn cho ngon cho chúng tôi ăn, chúng tôi rất cảm ơn chuyện đó. Đều cái thời gian này thầy tu mấy chục năm mà chả thấy giác ngộ, còn xa quá đi. Thành ra thầy bắt đầu phải ăn chay ăn luộc, nhiều khi nó giác ngộ sớm tí mà làm sớm thì nghỉ sớm. So I figure I've been cultivating for 20 years now. I'm nowhere near enlightenment. So I maybe it has to do with a diet. So maybe I try bland food for a while, especially during the cheese, and hopefully I become enlightened. And then I will start building a Pure Land like Shana requires. Thì khi mà thầy giác ngộ rồi, thầy bắt đầu xây cái cõi tịnh độ như cô Shana muốn như vậy. Alright? In fact, another thing too is that it's okay to request if you have certain preferences. Chẳng hạn như có những người có những cái thích món ăn gì đó, có những cái gì kia. For example, Tex is diabetic, so he needs to eat certain types of food. Như mình có những cái người mà như ông Tex, người bị tiểu đường, ăn những cái đồ đường cũng được. So we have to try to accommodate such people. Okay, so please feel free to ask for the food that you can only consume. Okay, and we try to accommodate you. Những người tới chùa đó mà cái vị mà chẳng hạn như có những cái nhu cầu ăn mà cái vị ấy thì cái vị cứ thoải mái mà nói, chúng tôi sẽ cố gắng phục vụ cái vị. Okay, we know, we certainly will try to accommodate you. Chúng tôi biết, chúng tôi sẽ cố gắng để mà giúp đỡ cái vị. Okay, alright. So that way we can have. I probably will have a Pure Land too, just to make my disciple happy. Sau này mà thầy thành Phật chắc thầy cũng có cõi tịnh độ thôi, để đệ tử thầy nó sung sướng hơn. So why do we create impure lands? Tại sao mình tạo cõi bất tịnh làm cái gì? Yes, sir. Because not everyone qualifies for pure. To save the bicycle people. Cõi bất tịnh là để cứu mấy cái dân bicycle. Alright? Because not everyone can qualify, not everyone can make the Pure Land. Không phải ai cũng đủ cái tư cách mà tới cõi tịnh độ đâu. You go, there is a price of admission. Muốn vào đó nó có những cái điều kiện nó qua mới vào được. Not everyone is qualified to enter the Pure Land. Không phải ai cũng đủ cái căn cơ mà vào cõi tịnh độ được. Okay, that's one reason. What's another reason? Lý do khác nữa là gì? Yes, sir. Thầy nãy thầy nói Phật tạo ra cõi bất tịnh để mà trả lại chúng sanh, vậy giống như là mình đến nghiệp giảng sanh rồi tinh độ, mình đem nghiệp vào đó, thì sau này mình Phật mình phải độ chúng sanh để mình trả lại cái nghiệp đó. Không, mình thành Phật mình không cần làm gì. Thầy tin khi mình thành Phật mình về hưu làm gì. Ok. Sao? Cái con đọc trong Kinh Vô Định Võ như nào là ở cõi Tây Phương cũng có một chỗ bất tịnh là cái yên địa hạ thiện, để mà nhốt mấy cái người mà niệm Phật mà không có tin nhân quả, hoặc là niệm nhiều lắm nhưng mà không tin nhân quả, hoặc là không có biết tin Phật trí, ở mấy trăm năm ở trong đó, đối trên đó, rồi khi không được thấy ai hết. Thì vẫn cõi tịnh như thường, đâu có sao đâu. Riêng không được về trên này, gần trong trung tâm. Rồi khi nào mà ở đó ăn năn tội lỗi biết rồi đó thì mới được nở ra, mới gặp Phật Bồ Tát dạy cho, cái còn ở đó cũng đi giam. Okay. We hold this answer here because what interests me about this thing here is that the information here is kind of comes from a priest from the Japanese Pure Land sect. Okay, a very, very huge Pure Land, very, very, very popular, very powerful. Cái là cái tài liệu này do một vị giáo sư đại học mà gọi là mục sư trong cái dòng tịnh độ của bên Nhật Bản, mà cái dòng tịnh độ nó rất là lớn, rất là thịnh hành, họ giàu dễ sợ, they're very, very rich. Okay, and they have so many followers, họ biết bao nhiêu người theo, and this is the nature of at least for that group of Pure Land Buddhism.
It's scary. Nên quý vị thấy không? Họ theo, họ tin tưởng về cõi tịnh độ, mà họ theo một cách mù quáng như vậy. How can this is to me is scary because that's how they are destroying Pure Land Buddhism. Thầy nói cái vị, thầy thấy cái chuyện đó, thầy hơi buồn, tại vì thấy họ trong những cái cơ quan như vậy, họ đang từ từ họ đang méo mó cái pháp môn tịnh độ mình, họ đang phá pháp môn tịnh độ của mình. Tại vì họ vào đó, họ kẹt, họ tu, họ đi tịnh độ, vãng sanh không được. Because when you believe all these nonsense, you will not be able to attain rebirth. You can't. Okay? Làm sao cái vị mà đắc vãng sanh được? Master Xianjie, continue. So, now let's see, what else should we look at in his article? I guess we'll go back to the top here. He again says, over time, all Buddhas have these realms, these pure realms, and over time, Buddhists have come to seek access to them. Again, as he says, over time, it sounds like it's a later development, but it's actually the Buddha taught from the beginning that this is the best place for us to go, is to, after this lifetime, go directly to Amitabha's Pure Land in particular, as being, for our world, the best destination. So you imagine this guy is a priest in the Japanese Pure Land sect, this sect here, and he's speaking nonsense. How can he counsel people to attain rebirth? Quý vị thấy khiếp không? Một cái vị lãnh đạo tinh thần của đến cái Tịnh Độ Tông của Nhật Bản, cái nhóm này đó, mà hiểu một cách là lung lạc như lầm lạc như vậy, sao họ hướng dẫn con chiên của họ mà đắc vãng sanh được? It's scary. Yeah, I think in part because what the world respects these days is the academic world, basically. So he speaks really more like a professor and kind of just says these statements that doesn't sound like a priest speaking, but he has this professor kind of language. And I guess that's because that's what's more acceptable to the world. But what about his priest training? His priest information is probably also very insufficient in terms of the proper That's my Dharma. conclusion. Quý vị thấy không? Ông này những cái tài liệu ông có trong cái tông Tịnh Độ Tông của ông đó đều là sai lầm hết. Nó dễ sợ như vậy đó. Okay? Thành ra họ đi theo, họ đầu tư vào con đường này là họ lạc đường hết. So these people invest in the Pure Land, these Japanese, the sect, Pure Land sect to try to attain rebirth. They will probably won't make it. They probably will fall. Họ thường sẽ đọa. Okay? Because this is confusion. Cái này tin một cách vô minh như vậy thì quý vị sẽ bị đọa. If you believe in this nonsense, you probably will fall at least to the animal realm. Quý vị mà tin những cái đồ tầm bậy như vậy là quý vị thường ít nhất là đọa vào cái cõi súc sinh. Yes, ma'am. To tell you the truth, actually, I was much more familiar with this kind of explanation about Buddhism. And when I saw the material about like brain scanning and then the beta zone and those, so my understanding of Buddhism is like being in that state. And I was fascinated by that idea. I didn't know the depth of what you're teaching here. So Yeah, it's very deep here. yeah, so Master, she's not being herself nowadays. I am. She's saying that I was really bad, but I'm becoming better. She's too friendly. So this is now I think very entertaining for the people who want to know about
here we are talking about, life and death, Yes. basically. Yeah. It's a big issue for the Buddhists, and yet this guy who's a professor about Buddhism and a priest in a Buddhist sect is speaking nonsense. If I wasn't here, I wouldn't know because, so Yeah, like, this is to us. This is what they're doing to destroy Pure Land Buddhism. If the more people listen to this nonsense, they believe this is all Pure Land Buddhism about because it's nonsense. Quý vị thấy dễ sợ. Quý vị, bây giờ họ phá hoại cái Phật giáo Tịnh độ mình đến khiếp như vậy đó, là họ cho những cái tài liệu, những cái chi tiết mà sai lầm. Khi mình nghe rồi mình tin thì chuyện tầm bậy không. See, Pure Land Buddhism has one simple goal. Cái Tịnh độ. Are you translating? Cái cõi Tịnh độ nó có một mục tiêu rất là giản dị, là con nhỏ nó đang thông chuyện nó ngồi nó. Cái Tịnh độ mình, cái pháp môn Tịnh độ có một cái mục tiêu rất rõ ràng. It's only one goal in Pure Land Buddhism. What is it? Phật giáo Tịnh độ mình có một chuyện làm thôi. What is it? Nói sao? Thành Phật, become a Buddha, not come back. Thành Phật không muốn trở lại. Okay, yes. Get to the Pure Land. That's all there is to it. Tịnh độ tông mình có một chuyện làm thôi là tới cõi Tịnh độ thôi. That's it. Okay? We want to go to the Pure Land. Mình muốn tới cõi Tịnh độ. All right? This is a kind of Dharma door that is designed to help the bicycle people. Đây là cái pháp môn này chuyên môn để cứu những cái người mà bicycle. Ok. Mà nếu như người bicycle chạy theo những cái nhóm này toàn đi bicycle không. See, and this group here clearly is full of bicycle people, confused people. Okay. It's from Vietnamese. Bicycle, we transliterate it into bicycle, okay, so that you guys can understand. It actually means that these people are so confused. There's no talking to them, okay? So this sect here clearly is full of these people who blindly believe these things, and they distort the teaching to the point where they get in trouble because if they follow them, they will not get to the Pure Land. Most of them will not get to the Pure Land. Cái vị thấy dễ sợ, cái Tịnh độ tông mình là mục tiêu duy nhất là kéo chúng sanh, đem chúng sanh về cõi Tịnh độ thôi, làm một chuyện thôi, ok, là đem họ về Tịnh độ. Mà tại vì những cái người này họ không có đủ sức, thành mình phải giúp họ đi cõi Tịnh độ. Because these people, the bicycle people, cannot have enough smarts or blessings or power to make it on their own, so we need to help them. Need to provide the proper guidance. Tịnh độ tông là phải giúp đỡ, hướng dẫn người ta để tìm cách vãng sanh. Okay. Mà họ theo những cái tông này là rõ ràng họ đi hướng dẫn đi con đường lầm lạc. So if you follow these advices, these guidances, you will go astray. And that's how Pure Land Buddhism is being corrupted. Bởi vì cái pháp môn Tịnh độ bây giờ nó bị phá hoại. Right there. You see that? By our insiders. Những cái nhóm trong cái cõi cái Phật giáo mình nữa. Okay? That's how scary it is. Nó dễ sợ như vậy. Not only in Japan, also in many cultures. Và riêng Phật bên Nhật Bộ mà còn những cái văn hóa khác nó cũng có bị nó phá dễ sợ. They are distorting Pure Land Buddhism because nowhere is that I'm hearing the proper guidance for people to get to the Pure Land. Tại vì thầy không nghe rõ ràng, nói một cách rõ ràng á, làm cách nào để tôi vãng sanh. Họ chỉ muốn biết cái này nọ thôi chứ họ không ai dám hỏi câu hỏi là tôi làm gì có đắc được vãng sanh là không.
Ok, cái nhóm này nó chỉ nghe nó biết thôi chứ nó hỏi thẳng ông thầy mấy người này là tôi làm gì có đắc được hay không? Because these people, the bicycle people, they don't understand that you have the right to ask them. If I follow instructions, can I make the Pure Land? Okay? And I assure you, there's some good people out there who says would not dare answer the question if they cannot tell you. Okay? Nếu quý vị có quyền hỏi như vậy, cái thời đại này có quyền hỏi, người trẻ có quyền hỏi. Especially younger people, especially Westerners, they're going to ask you that. Okay? And thành ra cái người mà có hiểu biết thật sự mới dám trả lời. Okay? Còn mấy người mà Basiloco mà hướng dẫn Basiloco đi hướng dẫn Basiloco thì hứa với họ rằng tôi cam đoan quý vị sẽ đi Tây Phương Cực Lạc. And you can recognize the bicycle people because they're the ones who speak nonsense, and of course you cannot tell the difference, but they're the one who says, I guarantee you, you're going to go to the Pure Land. Những cái tụi Basiloco quý vị nghe cho kỹ đi, là những đứa họ dám nói quý vị quả quyết quý vị là quý vị chắc chắn phải sẽ đi Tây Phương Cực Lạc được. Dễ sợ không? And it could be people like me as well, like us as well. Trong đó có những người mặc áo quần như thế. All right, any questions? So the second part, the second reason why are there impure lands là sao mà có cõi bất tịnh? Okay. It's because, yes? Em bé trả lời. Because these people refuse to go to the Pure Land. Tại những chúng sanh này nhất quyết không đi cõi tịnh độ. They refuse to go to the Pure Land. I'm happy in living in a toilet. Nói là cái nhà tôi giống như cái cầu tiêu vậy, tôi thích như vậy đó. Làm gì bây giờ? And that's what the Buddha is very compassionate. He says, there's such people who like to live in toilets. I create a land full of toilets for them. Và Đức Phật rất là từ bi. Ngài nói mà có những người mà thích sống trong cầu tiêu á, ta tạo cái cõi toàn là cầu tiêu không à, để cứu tụi nó. Okay? And that's why the Bodhisattvas go, Bồ Tát tội lắm. Đi vào cõi của Đức Phật, ôi sao mà cái nào mà khó tu quá. This is so difficult here. Okay? Does it make sense to you? Đâu phải ai cũng muốn đi đâu. No one. You see, we cannot force people to go to the Pure Land. Sự thật mình đâu có ép họ đi Tây Phương Cực Lạc được, hay khỏi tịnh độ được. Có những người nhất định không đi, mình chịu thôi. You see? So now we have to create, impure lands to gather them. Thành phải tạo những cõi bất tịnh để mà dụ họ tới đó. Okay, and give them cars, and dụ nó làm gì? Cho nó xe cộ này, give them houses, cho nhà cửa này, give them girls, cho nó bồ bịch này. Okay, give them presidency. Cho làm tổng thống này. You see that? That's what the impure land is about. Cái cõi bất tịnh nó như vậy thưa quý vị. Như vậy họ mới chịu tới. That's what attracts, what draws them to these impure places. Then you can teach them. Dù nó tới đó để mà dạy nó, mà cứu. Alright? So it's two-stage process. Thực ra nó hai cái giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất phải dụ nó tới. First, you draw them there. Give them toys. Okay? Cho nó đồ chơi. And then you force them across the legs. Xong ép nó xếp bằng. Okay? That's how you do it. Does it make sense to you? Okay? And there's one more reason. Cái lý do thứ ba nữa. And Master Shinche, I'm telling you and Vicky, I expect you to start writing articles and flood the internet with all these things. Okay? We need to address this because to me,
this is a direct attack on Pure Land Buddhism, we must have a response. Either tweeting, okay, I don't care, but we need to publish more articles because this is nonsense. We have to flood the internet with our own, version of the Pure Land. Okay, cái này là cái thời đại này á, đây là trách nhiệm chúng ta đó, là thấy tụi nó phá như vậy, mình phải biên những bài mà nói đúng, dạy đúng để cho người ta biết, để hết khắp mọi nơi. Okay, we are at that phase right now where we need to flood and spread the proper information out there. Before, until now, I don't care because I couldn't even up here in my. Từ trước giờ thầy là chìm nổi, chịu không nổi. Now I have all these brilliant people. Bây giờ thầy có nhiều người giỏi, đệ tử giỏi quá. Thành ra để họ làm việc một tí. Alright, does it make sense? So what's the reason? What's the third reason why you need an impure land? Có lý do thứ ba rất quan trọng tại sao cần cõi bất tịnh. Maybe someplace the bodhisattvas need to go somewhere to practice. Absolutely. Yes. Khổ mới tu được. Cái cõi khổ đó, cái cõi bất tịnh nó tu nó lẹ hơn cái cõi tịnh độ nhiều. It turns out that not only the third reason, not only you need a place for the bodhisattvas to receive intensive training. Tại vì phải cần một cái môi trường để mà huấn luyện Bồ Tát. Amitabha Buddha, by the way, sends a lot of them back here to the Sao world. Sends a lot of bodhisattvas back here, okay, for training. Ngài Phật A Di Đà đó đã gửi rất nhiều Bồ Tát A La Hán trở về lại đây. Okay? So he sent back bodhisattvas, he sent back arhats to come here to receive training để mà tu, để mà được huấn luyện. How to save living beings, để mà huấn luyện cứu những cái đứa sống trong cõi bất tịnh. They receive training how to save living beings who prefer to live in the impure worlds, impure lands. Phải tới những cái chỗ này mới học cách cứu những cái đứa mà nó chỉ muốn sống trong cõi bất tịnh thôi. Nó nhất định không đi cõi tịnh độ. Mình phải tới đây mà cứu tụi nó sao bây giờ? Mà cứu như vậy, mà cái chỗ khó tu như vậy thì họ tiến bộ lại hơn. It turns out the more difficult the environment, the quicker your progress. That's reason number 3. Đó là cái lý do thứ ba cho quý vị thấy. Okay? Does it help? If you guys present the information like this, people would be interested in knowing, including this guy. Okay, because they cannot find it anywhere else. Tại mình cho những cái chi tiết này, mình biên những bài như vậy, cho những chi tiết họ kiếm những cái tài liệu trong tiếng Tàu nó không có, thành họ tiếng Nhật nó không có, thành họ sẽ có cái thấy thích cái lý của mình. Alright, and this is only not to train our own people, but also to help these people correct their views. Không phải riêng là mình huấn luyện cho cái đào tạo nhân tài mình không, mà còn mình sửa cái cách nhìn, cái cách hiểu biết của bên cái nhóm mà Basidoko này. Okay. Khi mà quý vị giảng một cách giản dị như vậy, if you present information in very, less than 4 sentences, dưới 4 câu như vậy, okay, nó rõ ràng như vậy, người ta dễ hiểu và người ta dễ tin tưởng hơn. Okay. All right, got it? Yes. Con biết có một bài thầy dạy đệ tử là nếu vào bao thì không đách, để tu thì nó dễ hơn là đi A Di Đà. There's some people, some teachers, some monks who advocate that to their students they need to make a vow to come back. They themselves make a vow to come back. The teachers, he said, I vow to come back to the Sao world. That's what he said. Okay? And you should too, because that's better for your cultivation.
Có một ông sư tôi thầy biết là tôi nguyện là tôi sẽ trở về lại cõi Ta Bà này cứu chúng sanh, và tôi nghĩ cái việc nên trở về lại cõi Ta Bà này rồi cứu chúng sanh. Nhưng là ông thầy của ông sư là nổi tiếng lắm, giỏi lắm nữa. Okay, especially his teacher, this monk's teacher is very, very famous. Okay, very competent, very accomplished. He's a great bodhisattva, and so and then furthermore, they said actually it is better. You have a better chance doing that than going to the Pure Land. Thầy chuyện mà lập cái nguyện như vậy trở về ở đây thì nó dễ thành tựu hơn là đi cõi Tây Phương Cực Lạc, phải không? And then he also guarantees you return to the United States. Còn cam đoan cái vị sẽ trở về lại xứ Mỹ này. Okay? Did you hear it? Did you hear it again? Cái vị nghe không? Nghe cái chữ không? Chắc chắn. You see that? All these charlatans are giving you assurances, guarantees. Yeah. Những cái người này, những người vô minh này, họ dám cam đoan với cái gì? And so she asked him, she being this woman, you don't mess with her. Cái bà này là dữ lắm. Mà hỏi ngay lập tức tại sao vậy? Tại sao dám cam đoan? Thì nói là tại vì trả lời là tại vì ông thầy cũng trả lời là tại vì thầy là sư cô. Ông thầy trả lời là tại Bồ Tát á, khi mình lập cái nguyện Bồ Tát sẽ nhất định sẽ giúp đỡ mình. Thầy tôi cũng nói như vậy luôn nữa đó. Bồ Tát mà cái việc lập cái nguyện Bồ Tát sẽ giúp cái tội nguyện của mình. And his answer is that if you make a vow, the bodhisattvas will certainly do everything in their power to fulfill your vow, to make your vow come true. Exactly what my master said as well. You make a vow, the bodhisattva will make you help your vow come true. But it's not what he said. Thực ra Ngài Tuyên Hóa không nói như vậy. Ngài Tuyên Hóa chỉ nói là cái việc lập cái nguyện mà đúng thì Bồ Tát Phật sẽ giúp quý vị. Cái việc lập nguyện sai kệ thầy quý vị. In fact, what my master said, I believe, I wasn't there, I believe what he said based on what I understand of his teaching. If you make the proper vows, and that's why he spends time correcting the vows that his disciples made. Tại vì Ngài Tuyên Hóa, Ngài bỏ rất nhiều thời giờ sửa những lời nguyện của đệ tử của mình. Sửa hết. Okay? Chỗ nào sai Ngài chỉ, con nên làm nguyện như vậy. And that's why he corrected a lot of his disciples' vows, because if you make the proper vows, it is correct. The Buddhists and the Bodhisattvas will do everything in their power to help you fulfill your vows. However, if you make the wrong vows, they're not going to help you. You can go to hell. That's all. You can go anywhere. You can do whatever you want. None of their business. Okay? Yes. So the proper vow doesn't have to do with the sincerity or the level of attainment. What's the proper vow? Cái nghiệm đúng là sao? You know, if you make the wrong vow, you fall to the three lower realms. Cái việc lập cái nguyện trật, cái vị sẽ đọa tam ác độ. Meaning you fall to the animals. Next lifetime you become an animal. Kiếp sau cái vị thành súc sanh. Or you become a ghost, hoặc cái vị thành quỷ. Or you go to the hell, hoặc cái vị đọa vào địa ngục. Okay? And some of you may say, oh, you are speaking nonsense. Có những người không tin thầy. Okay? And that's okay. You don't have to believe me. When you get there, you remember my name. Đúng, quý vị không cần tin thầy bây giờ. Lúc mà tới đó sẽ nhớ là thầy đã nhắc quý vị là quý vị sẽ bị đọa. Thành không có lại, không có gì lại hết đó. Where was that? Okay, so
if you have you make the wrong vows, nếu quý vị làm cái nguyện sai đó, okay, you fall, quý vị sẽ đọa, okay, and that's the nature of the vows. Cái pháp nguyện nó như vậy đó. Nên quý vị lúc mà làm cái nguyện mà sai, tự động sẽ đọa, nó sẽ biết ngay là mình làm sai rồi. And that's my answer to her question. You know, if you make the wrong vows, you fall, and then at that time you know. Is that what you want? Does it settle the question? Trả lời được không? So they're basically, anyway, I was joking with you. You make the wrong vows, you know. Either way, you know, okay? The question should be, how do I know now I'm making the right vows? Because I don't want to wait until, you know, until I fall, then, oh, oops. Okay? And then what you do is you have your master correct your vows. You don't just go and say, I vow to marry, I vow to marry you, and I become husband and wife forever. Okay. Cái vị có nhiều người nói tôi nguyện là sẽ làm vợ chồng với nhau đời kiếp. Okay. Lập nguyện như vậy thì có một tí nguy hiểm. You make that kind of vow, you will run into trouble, for sure. Then you know. So usually the better vows are, vows is a way to cultivate. Nguyện là một cái pháp để mà tu hành. Okay? Therefore requires wisdom to produce the proper vows. Bởi vì cái việc cần có trí huệ mới có thể lập cái nguyện đúng được. That's why you follow the wrong teachers, you make the wrong vows. Nên cái vị mà theo ông thầy mà sai đó, người ta dạy cái vị lập những cái nguyện sai lầm là ráng mà chịu. And you all fall, the teacher falls and the students also fall. Để ông sư phụ chắc chắn sẽ đọa, mà đệ tử cũng đọa theo thôi. Okay? So that's why be careful. The way you make vows is you imitate the Bodhisattva's vows. Don't imitate bicycle people's vows. Một cách mà cái vị mà chưa kiếm được thầy á, thì mình bắt chước lập những cái nguyện mà Bồ Tát lập. Thì mình an toàn hơn. Chứ còn cứ theo mà mấy ông thầy Basiloko lập nguyện theo ông là ráng mà chịu á. Yes, ma'am. How many vows you have to make? Bao nhiêu nguyện? How many would you like to make? The most important thing is one. Which is? Become president of the United States when I come back here. I used to be, but not anymore. Muốn lập một nguyện quan trọng nhất, thôi nói quan trọng nhất là chắc tôi muốn trở về lại xứ Mỹ này mà làm tổng thống xứ Mỹ. Phải không cô? Cười té khói. Yes, so what's your vow? Go to the Pure Land, về quả Tịnh độ. That's a good vow. It's worth making. Okay? Cái nguyện mà đi quả Tịnh độ là cái nguyện rất là tốt. It's a valid vow. It's a very good vow. Okay? What else would you like to make? Có nguyện khác nữa. Anyone else? This is your chance. Cô Francis. Cái cơ hội của cô đó. Lập nguyện đi. She said, oh, I'm not gonna. Yes, ma'am. She specified when. Huh? She says you forgot to specify a time frame. Nói là cô này quên là nói cái thời hạn lúc nào mới vãng sanh được. If possible this lifetime. There you go. Vow number 2. Nguyện thứ gì? Nếu được, tôi muốn đi kiếp này. That's number 2. 2 vows already, right? What else would you like to make? Vow would you like to make?
Linh, what vow would you like to make? Cái gì? Cái gì? Cái gì? Thành Phật sao? He's imitating my master's vow. Bắt chước cái nguyện Ngài Tiến Hóa. That vow doesn't count. Cái nguyện đó là tầm thường quá. He vows that if anyone hears his name after he becomes a Buddha, he'll vow to save that person. Okay? How about this vow hoặc kinh nghiệm này? What do you think of this vow? I vow to save my wife. Tôi nguyện sẽ cứu vợ tôi. Good vow or not? Nguyện là tốt hay là xấu? Anyone think it's good? Not sure. Wouldn't you like to make that vow? Có ai muốn làm cái nguyện đó không? What's the matter with you? You're not even willing to save your wife? Cái gì sao kỳ cục gì vậy? Vợ mình không cứu nó luôn hả? Wait. Something wrong here. Vợ mình cứu thì ai cứu? Mình cứu ai bây giờ? You're not even willing to save your wife. What are you doing? Yes, ma'am. She says, he told her already, honey, let me go first to the Pure Land, and then I promise I come back for you. Cô nói là ông thủ thị với cổ nói rồi là em ơi, em yêu ơi, anh qua Tây Phương Cực Lạc trước, rồi anh hứa sẽ trở về kiếm em sau. Mà nó tin. And she believes it. Translation, he says, after he went to the Pure Land, then he travels to the heaven. He saw how more beautiful the heavenly maidens are, and he forgot about her. Dạ, cho bác biết cái chi tiết này là cái gì mà qua Tây Phương Cực Lạc rồi á, là có thể đi khắp cái cõi thiên á, đi chơi khắp hết á, đi du lịch. Mà thấy mấy tiên nữ đẹp quá, quên vợ quá. Ông này không biết trước rồi. Đọc sách nhiều biết cái chuyện này. Yes, ma'am. Thế này trường hợp mấy người bên Pure Land như vậy mà gặp những tiên nữ mà thương nó có bảo lãnh được về Pure Land. The question is, suppose you go to the people, the residents of the Pure Land, Western Bliss Pure Land, they travel and they go to the heavenly beings, heavenly realms, or go to somewhere where they find some attractive woman. Is it possible to sponsor those women back to the Pure Land? Nói là mấy cái ông mà mấy cõi dân sống cõi tinh đồ đó, mà đi du lịch đó, đi chơi khắp mọi cõi pháp giới này, mà thấy cái cô nào xinh đẹp dễ thương đó, có thể bỏ lãnh về lại cái cõi tinh độ được không? What do you think? Cái vị nghĩ sao? Yes. Depends on which Pure Land. Some Pure Lands have male, female. Some Pure Lands don't. Even though they're like Western Bliss Pure Land has only one sex. Câu hỏi là tịnh độ có nam nữ không? Thì nó tùy cái cõi tịnh độ. Chẳng như Tây Phương Cực Lạc có một loại thôi. Okay? You can call it women, you can call it men, doesn't matter. It's only one sex. Okay? It's no sex. Okay? Có một loại thôi. And in the Eastern Bliss Pure Land, ngược lại bên cõi mà đông phương tịnh độ đó, lưu ly tịnh độ đó, lưu ly quang tịnh độ đó, the Vaidurya Light Pure Land of Medicine Master Buddha của ngài Dược sư Phật đó, they're two sexes, they're men and women, mà có đàn ông đàn bà như thế. Alright? What? She says this blend he has more women.
Okay, so the point here is these people. I know there's a particular person who says, "I have this idea to come back and save all of you." I, as a teacher, vowed I will come back and save all of you. Thì cái người ông sư này đó, ông có cái lý tưởng, ông nói là tôi là người sư, tôi người thầy, quý vị, tôi viên nguyện là cô trở về tôi cứu lại quý vị, tôi trở về là để cứu quý vị. Okay? Yes, sir. So the Wikipedia article actually brings up this point. It actually says that those who make it to the Pure Lands can not come back to the impure lands. So those who are compassionate should vow to be reborn into the impure lands. Wikipedia idiots. I think it seems informed but mostly by the Tibetan Pure Land Buddhism, the Wikipedia. I know. It's just like in our sutras, it says that every day they get sacks of flour, they fly everywhere. What do you mean they can't go back to the impure lands? That's nonsense. Cái bên một tài liệu khác mà cũng nổi tiếng cái sợ đó nói là họ phải nguyện sinh vào cõi bất tịnh mới trở về lại được. Thế nói tầm bậy. Cái kinh Di Đà của mình nói là mỗi ngày đó chúng sanh bên cõi Tây phương cực lạc đó, lấy từng bó hoa, từng cái bao bố hoa như vậy đi khắp 10 phương để cúng dường cho Phật. Okay. Thì có vẻ đi khắp là mọi phương, có 10 phương có đi tới cõi bất tịnh luôn nữa để cúng dường Phật A Di Đà, cúng dường cho Phật Thích Ca Mâu Ni, cúng dường cho Phật Bảo Thắng Vương, Phật này nọ, đủ thứ hết. Đâu phải là thành đâu cần phải sinh vào đó mới tới được, mình đi Tịnh Bơ để cái ông này dạy tôi giảng tầm bậy, không biết mà giảng tầm bậy. Yes. Absolutely. Amitabha does it all the time. Ngài Phật A Di Đà gửi ta về để hỏi. Okay. What proof do I have? Bằng cớ đây là ở đâu? I talk to her like that. You should. What proof do you have? Right, Master Xian Che? Huh? What proof does Master have? Bằng cớ đâu? Yes, sir. Master, your eyes see Possible. It's possible. Cannot be repeated. Yeah. He's from the Pure Land. He's from Amitabha's Pure Land. Cái người này là từ cõi Ngài A Di Đà tới. Okay. Yeah. He's a disciple of Amitabha Buddha. Ngài Tiến Hóa là đệ tử Ngài A Di Đà Phật. How do you know? An owl told me. Một con chim cú nó nói thầy nghe. Just think about it. Think about it. Think about it. You know, that's use logic. Cái việc suy nghĩ mình lý luận nhiều lý luận nói chuyện tí đi cô. Mỗi ngày á, cỡ Phật tử, người dân ở cái vùng Tây phương cực lạc á, đem hoa đi khắp mọi nơi trở về cõi Ta Bà này cúng cho Phật Di Lặc, cúng cho Phật Thích Ca Mâu Ni, đúng không? According to our sutras, it says every day the residents in the Western Bliss Pure Land with sacks full of flour, they fly all over the universe and visit all kinds of Buddhas, meaning he can come back his our world to offer flowers to Maitreya Bodhisattva right now, or offer flowers to Shakyamuni Buddha, or Kashyapa Buddha, or Vipassana Buddha. Okay? Họ tới cúng hoài à? Agree? We agree on that. That's what our text, our scriptures say. Cái kinh mình nói như vậy. Right? So for Amitabha to send these people back to save Shana might take 15 years.
Như khi Phật A Di Đà muốn cứu cô Đà Hàn này, như cái phải gửi cô, cái trường hợp này là hơi khó một tí, mà gửi 15 năm làm mới xong. 15 years is not bad. It's not bad. Okay. It's better than nothing. For me, 60 years is still not done yet. Ai mà tới cứu thầy 60 năm vẫn chưa xong nha thưa. Okay? Does it make sense? So if they can go, they can fly. They can fly. Then why, if the time, if the reasons, the condition mature, why not send someone to save Vaisana? Quý vị thấy, nếu cho phép Phật A Di Đà trợ lực người ta có quyền đi như vậy, thì lúc mà thấy cái duyên, chẳng như có người nói, for example, some of them, good husband says, I vow to save my wife. Có những người lập cái nguyện là tôi nguyện sẽ cứu vợ tôi. When conditions ripen, Amitabha will send this person back to save his wife, save his sister, save his father, save his mother. Lúc đó Phật A Di Đà sẽ gửi cái người đó trở về để cứu chị nó, cứu cha nó, cứu mẹ nó. Cứu xong rồi, làm xong công tác rồi, nó trở về lại cõi Tây Phương Cực Lạc. After they're done with their assignment, they go back to the Pure Land. How? Because Amitabha made the arrangement already. It's a full, a round trip airfare, if you will. Giống mình đi du lịch, mình mua cái vé là khứ hồi đàng hoàng, chứ không phải mình đi một hướng đâu, phải không chứ có. Đi một hướng là xuống tuột luộc, xuống địa ngục á. Đừng có dại. Okay? So Amitabha Buddha, before they send out, say, don't worry, I send you over there, and then after you're done, you will be pulled back. Có người sẽ gửi nó đi ngược lại. So Amitabha says, don't worry, I send you there, okay? But after you're done, your assignment is done, okay? We send you right back. With something called Pure Land Buddhism. Gửi ngược lại với cái pháp tịnh độ. Right? That's one way. We're speaking about vow. Tôi nói về cái nguyện. Master Xianche, what vow would you like to make? Because Hai Kim here only wants to make 2 vows, and another person refused to save his wife. How about you, sir? What vow would you like to make? Ông này thầy hỏi ông thầy hiền giới đó, bây giờ một người á, thì nguyện được vãng sanh, rồi lập 2 nguyện. Thứ nhì là vãng sanh kiếp này nếu được. Còn cái người nói là tôi là muốn vãng sanh trước cái đã, còn vợ tôi kệ nó. Thầy hỏi là cái ông hiền giới này, ông có nguyện gì? I guess I would stick close to like the 4 vows of the Bodhisattva, which are we recite every night. So vowing to save all living beings, to accomplish Buddhahood ourselves, so that we can save all living beings. Lập cái 4 cái đại nguyện của Bồ Tát. The 4 vows of the Bodhisattva: save all living beings, end all afflictions, learn everything, and become a Buddha. 4 cái đại nguyện là thề nguyện cứu tất cả chúng sanh, đoạn tất cả phiền não, học tất cả pháp môn và trở thành Phật. All right? Yes, ma'am. You have another vow? No, that's it? Just 2? Yeah, it's about vow. When I was, I think I was 18 years old in high school, and I vowed to God. What did you vow? Uh-oh. So now there's a confliction within my... So what did you vow? Let's have it. In Korea, going to college is a big thing. Right. So I asked him if you allow me to go to the school that I want in a condition that where I can be, Okay, happy. right. And what do you vow then? What's your price? I will do whatever you Ask of him. Has he asked for anything? not yet. No, what I'm saying is that he granted what I requested. Right, but he hasn't asked yet. Yeah, so He will ask you to, if you go to the Pure Land, I know God. If he will ask you, if you go to the Pure Land, to come back and save him. And his wives. Wives. Oh yeah.
That's the difference between Lin and God. So my vow was very broad and then not specific. So this is like, I mean, I'm serious now. You're serious now? Yeah, Okay. you know, So am I. the contradiction between Christianity and Buddhism. It's okay. We can live with that. The Christians can't live with it, but we can live with it. So in summary, nói tóm tắt lại. How many vows you should make? Cần lập bao nhiêu nguyện? Cô, lập bao nhiêu nguyện? Sư cô già, nguyện gì? Nguyện cứu con gái đầu lòng. She vowed to save her oldest daughter. Con gái út. Con gái út với con trai út. Save her youngest daughter and youngest son. Đúng không? Nguyện gì nữa? Nguyện cứu mấy thằng cháu. Chắc. Chích. She says, I said, you suggest, I suggest her save her grandchildren, great-grandchildren, and great-great-grandchildren. He said, that's too many, Master, stop. Mới chừng nó đã ngừng rồi. Anyone else? What vows you like to make? I want to hear some original vows. Có người có những cái nguyện gì đặc biệt không? Cô Kim. Con nguyện đi Nam Đại Hàn. Huh? Anyone? Give me some original vows. Có ai cái nguyện gì đặc biệt không? Con ngộ lên Cực Lạc để Đức Phật A Di Đà dạy. Khi nào con thành Phật rồi, Phật thấy đủ sức rồi, con trở xuống Ta Bà này là cái chỗ khổ nhất, thì con dạy người ta để người ta đừng có làm khổ nữa, để họ thoát. He vows là nó là Sống thì có nào mà rồi. nguyện là về qua Tây Phương Cực Lạc thành Phật xong rồi trở về đây cứu những cái người mà khổ nhất. He says he wants to go to the Pure Land and study and practice under Amitabha Buddha and come back and save Long because he's suffering so much. Okay? And we have two unresolved issues. Có hai vấn đề mình giải quyết là lập bao nhiêu nguyện. How many vows you should make and what are the good vows and the bad vows, and also this monk here who says, I vow to come back and save you. Yeah, I save you, my followers. Có những người nói là ông sư này ông nói là tôi nguyện là tôi trở về lại cõi Ta Bà này, nhất là cõi Ta Bà này, nhất là xứ Mỹ này đó, cứu những người đi theo tôi, cứu chúng sanh ở đây. Okay. And I used to be impressed by that when I was younger. Lúc thầy còn trẻ đó, thầy nghe lời người thấy cái lý tưởng hay ha. You need to take care of the people who are loyal to you. Những người mà trung thành với mình phải lo cho họ nhé. It's reasonable to me, okay? But as I get older, I realize one thing. Sau mới thấy, because I thought, well, it's a reasonable vow to make, okay? The problem is this, okay? The Americans will not buy that. Cái người Mỹ không tin những cái chuyện đó. Nói dân Basiloco nó tin. You sell it to bicycle people, they buy it. But Americans are smart. Người Mỹ nó khôn lắm. Okay, you know when you do that say that to American, you know what they're going to say? Nói người Mỹ, nhất là tụi trẻ đó, especially young people. Okay, they say, I vow to come back here to save you. Okay, and until you become a Buddha, I will not become a Buddha. Thầy nguyện sẽ trở về cứu cho con. Và chừng nào mà con thành Phật, thầy mới chịu thành Phật. Okay, what's wrong with that? What makes you think you can save yourself? What makes you think you can go back here? Nói một cách mà quả quyết như vậy, làm sao quý vị dám cam đoan mà trở về lại cõi Ta Bà này được? Làm sao quý vị dám quả quyết mình có thể cứu người khác được, mình cứu mình chưa nổi nữa.
You can't even save yourself when you try to save others. That's nonsense. Cái Phật giáo mình nó rõ ràng. In Buddhism we're very practical. Phật giáo mình rất là thực tiễn. Before you can save anyone, you must be able to save yourself. Phật giáo là rất rõ ràng. Quý vị mà muốn cứu người khác là trước hết quý vị phải có thể tự cứu mình cái đó. Mà quý vị chưa tự cứu mình được, quý vị không thể cứu người khác được. If you cannot save yourself, then you cannot save others. It's not possible. Phật giáo rõ ràng lắm. Quý vị mà chưa tự cứu mình được, đòi cứu người khác là quý vị là ăn gian, là đi bịp người ta. Okay? And that's why Buddhism will get in trouble. You have these teachers go around and do a sales job on people, and which makes it very become superstitious, because smart people, logical people will not buy it. Những cái người này chỉ lo đi dạy được Basiloko tại nó tin một cách mù quáng thôi, chứ còn những người mà có trí thức, có người thông minh, ai mà chấp nhận những cái chuyện lời dạy được. Ta hỏi ngay đó, thầy cứu thầy toàn phiền não không, mà sao mà chưa tự cứu nổi mà đòi cứu người ta, vừa phải thôi. Thầy Mộc Thù Lù, lúc trước thầy ốm nhách, giờ thầy Mộc Thù Lù, rõ là thầy còn tham ăn, sao mà cứu nổi, cứu mình chưa nổi mà đòi cứu người ta. You see, young people are smart nowadays. People are educated people are smart nowadays. They say, before I saw your picture before, you were skinny. Now you're fat. You can't even save yourself from food. Your attachment to food, and you can save me. Trời, nhìn cái mặt nó vạch cái mặt nó ngay lập tức, tại nó dốt thôi. I think, well, you see, my teacher, he's skinny his entire life. Well, sometimes his fat is round, but ông không nhắc. You cannot tell. His skin and bones. Ông này da bọc xương thôi. Mấy ông thầy mà mập là không tốt. I'm telling you, monks are fat. Only in rare cases they cannot save themselves. Có một trường hợp mà rất đặc biệt thôi đó. Có một thầy biết là mập thù lù thôi, mà ông nói là Bồ Tát thôi đó. Chứ còn những người mà mập thù lù là toàn là bị kẹt cái ăn đó. All the ones who are fat are attached to food. They cannot save themselves. Mập là đang tham ăn, không cách nào mà giải thoát nổi. Bởi vậy cái yêu cầu đã đồ ăn luộc không cả mấy tháng rồi, yêu cầu hoài không được. And that's why I've been asking for boiled food for at least 6 months now. Thỉnh thoảng thì được, cái mỗi ngày thì mỗi ngày it's too much. Every now and then is okay, but every day is too much. It's too heavy an attachment. Mỗi ngày đồ ăn ngon là chết tôi gì nổi. If you go to live in a temple like ours and you expect to have good food every day, you cannot go to it. Vì khó mà tu nữa. Sao? Cái thầy có nói là nếu cái tư tưởng mình mà nó loạn động nhiều đó, thì mình cần cái năng lượng nhiều, cho cái người đó phải ăn nhiều, nó đói. Ai nói? Con thấy có một cái tạp chí như Hòa Thượng Minh Thông ăn, nói hồi đó ông sống như ở Việt Nam thì ông Việt Nam ăn một chút xíu thôi đủ rồi, còn ông ăn Hòa Thượng Minh Thông nó cứ ăn thật bao nhiêu tôi mới no. Thành ra thầy nói có lẽ là ông ấy Việt Nam nó không thích cái tư tưởng mà vọng tưởng hơn là thầy Định Thông. Thầy Định Thông nói vậy nên tôi ăn rất nhiều tôi mới no. Apparently, cái này ông nhắc lại là ông Tịnh Không nó kể ông ở với Lý Bình Nam, thì ông ăn với Lý Bình Nam thì ăn được một chén một ngày thôi, còn ông Tịnh Không ăn như heo vậy. Ông nói tại ông vọng tưởng nhiều, ông cần ăn nhiều về ông tu mới được. Okay. Thành ra ông chủ trương là những người mà phải cần ăn mới tu được. Okay. This man here
says that there's a Pure Land, Chinese Pure Land master who is very famous, has a lot of followers, who learned his Pure Land Buddhism from a lay person. He recounted when he was with his lay teacher ate very little, and where he was picking out every day. And he realized because he has a lot of outflows, had a lot of afflictions, where his teacher didn't have as many afflictions. And so he realized that if you have a lot of affliction, you need to eat more in order to cultivate, otherwise you can't. Okay? Tại không được dạy, không biết dạy phương pháp tu, thành ra thầy không cái đó là mấy cái người gọi là học giả thì họ không được cái dạy những cái bí mật của tu luyện, thành ra họ không biết. My straight answer in less than 4 sentences is these are scholars, and therefore they don't know, they don't have the training, the techniques. That's why they don't know what they're talking about. Tại thiệt sự mà nếu họ có những cái phương pháp huấn luyện, là tại sao họ không có đệ tử xuất gia? I'm telling you right now, if they really have the training methodology, why is it they're not training left home people so that they can pass on their knowledge? Cái người mà có đắc được cái pháp phải tìm học trò để truyền cái pháp lại, chứ không thôi cái pháp nó thất truyền là đắc tội với sư phụ mình, đắc tội. Con truyền là con phản thầy. Thành ra có pháp là phải tìm học trò. Ông có pháp, tại sao không có người xuất gia? Người tại gia thì dạy được cái pháp cho người xuất gia giỡn thôi, nó cũng đủ chuyện đó. Từ từ ông sắp chết tới nơi, từ từ nó lộ ra. My answer is that why are you so gullible? You know, if you really have the training methodology, then how come this monk here has no left home disciples at all? Because if you have you train, there's a certain training methodology where you pass on your knowledge to the next generation, so that your teacher's knowledge that passed on to you is not discontinued. If you let it discontinue, then you are being ungrateful to your teacher. Correct? If you let it happen, you expect yourself to be taught again in the future. Những cái người đó mà được ông thầy dạy rồi mà để cho nó thất truyền, cái nghĩ trong tương lai, cái vị nghĩ trong tương lai, ông thầy sẽ dạy tiếp không? Lần sau không dạy đâu. Nó là tịt ngoài mà dạy làm gì? In the future, they won't receive the teaching because they are sterile. They cannot propagate it. So why waste time? All right. So to say that you need to eat a lot in order to cultivate is nonsense. Nói một cách võng vẹn một câu thôi đó, trả lời một câu đó. Người nói mà tôi phải cần ăn tôi mới tu được, đó là người này nói tầm bậy. Okay. Không biết mà nói tầm bậy. Doesn't know what he's talking about. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so you have these vows, and a lot of these teachers who say, "I come back here and I vow to save you," and all those things are eventually they get in trouble. Mấy cái người này nói những cái nguyện tao bậy như vậy là sau này họ sẽ bị kẹt nhiều lắm. Nhất là cái nghiệp của nó sẽ bị đọa địa ngục mà không cách nào đắc được vãng sanh. Especially these people who are distorting and corrupting the Pure Land Dharma, they cannot expect to be reborn to the Pure Land. Okay? Nó phá mà sao mà đòi hưởng được? If your purpose
if you are intentionally destroying the Pure Land Dharma, you think that Amitabha Buddha is going to accept you to the Pure Land? Not immediately, I assure you. Còn lâu lắm mới cho vào. Sẽ cho, trong tương lai sẽ cho, nhưng đều còn lâu lắm. Kiếp này khỏi đừng có mong. Not this lifetime, that's for sure. No one wants you. Okay? Phản thầy, phản bạn, gạt người ta thì ai mà cho vào, giỡn thôi. Because if you allow them in, then you are telling others that it's okay to betray your master. It's okay to take advantage of your colleagues and your followers. Then the other monks will also imitate that. They can still expect to go to the Pure Land. It's not possible. I, for one, will vote against it. You might ask for my opinion. I feel these people should go to the hells first. If that's what I do, I should go to the hells. It's just fair. Đối với cá nhân thầy, những người như vậy, thầy sẽ bầu là họ nên đọa địa ngục thôi. Cái đó là nó công bằng. Và nếu mà như cá nhân thầy đi làm những chuyện như vậy thì nên đọa địa ngục. Okay? Và nhân quả is called cause and effect. All right? Any question? Ai thắc mắc gì không? Vows. The answer to your vows is you should make as many vows as possible. Câu trả lời cái nguyện đó, quý vị nên lập càng nhiều nguyện càng tốt. I vow to save my wife. Tôi muốn nguyện cứu vợ tôi. I vow to save my second wife. Tôi nguyện cứu vợ thứ nhì của tôi. I vow to save my third wife. Tôi nguyện cứu vợ thứ ba của tôi. I vow to save my 10th wife. Tôi nguyện cứu vợ thứ 10 của tôi. Those are good vows. Nguyện nó rất là tốt. Okay? Đừng có sợ lập nguyện. Don't be afraid to make vows. But good vows. Don't make stupid vows like, nonsense vows. Cái nguyện mà làm nguyện mà trong cái tâm, trong tinh thần tốt đó, chứ không phải nguyện nhà nói tôi nguyện đưa về đây tôi cứu bồ, tại vì bồ giúp đỡ tôi, giờ tôi nguyện tôi sẽ cứu bồ. Bồ cho mượn tiền thêm. Cái nguyện đó là không tính. Sao? Không thành thì kiếp sau mình làm, đâu có sợ đâu. Cái nguyện hay ở chỗ là mình làm cái nguyện mà kiếp này làm xong kiếp sau mình làm tiếp. Những cái người đó đâu có kẹt vào là phải thành công đâu. The question, you make these vows and you cannot complete these vows, what you do? I said, we'll continue later. Sayonara. Because chances are that these vows will not be accomplished in one lifetime. So you continue in the future. Okay? That's okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah. He says you need a lot of blessings. We're saying if you make too many vows, how are you gonna have enough blessings to accomplish these vows? Bác Thiền bác nói rằng là mình nguyện mà mình không có phước sao mà làm được. Chẳng như lấy muối bỏ biển vậy. Mình cứ cái nguyện mà nó nhiều quá mà mình có một tí xíu muối sao mà nó xong được bây giờ. Nó vô ích. Okay. So what do you think? Cái gì nghĩ sao?
Bởi vậy không phải trẻ có mà già nó cũng kiếm chuyện với thầy nữa. My answer is that not only young people cause trouble for me, also old people cause trouble for me. That's what happens when you allow them to ask questions. Cứ cho cái việc hỏi là cái câu hóc búa từ mọi nơi tới. Sao? Thầy con thấy nếu mà mình lên cực lạc rồi trên đó thì cái cư dân trên đó phước báo cũng tướng tá rồi phước như Phật Di Đà thì có cái phước nào mình làm không được? Sao mình trở lại nếu mà Đức Phật đã thấy được là cho mình đi? Cái về ông nói là mình làm tới đúng được luôn nữa, nguyện nhiều quá sao mà tới đó nổi nữa. Cái ý ông là vậy đó. Thầy không nghĩ là lúc này ở đây những phước mà khi đã bản sanh rồi trong kinh nói. Nhưng điều ông nói là tới đó không được. Nguyện quá sao tới, cứ theo lời ông Bình Hóa suối dài. Tôi nguyện ngày nay nguyện 10 nguyện, ngày mai nguyện 100 nguyện, ngày mốt nguyện 1000 nguyện. cuối cùng nó bị nó đầy đủ, mình chết chìm luôn. Ông mới sợ nó, sao mà tôi đi theo phương cực lạc được. You see, this man, you understand his concern. He says, according to Master Yung Hoan's point, you can make as many vows as possible. So he vows to save his wife, and his second wife, third wife, his 100th wife, you know, and the wife of prior life. Đó là mình cứu vợ, mình kiếm vợ kiếp trước. Là vợ nhì đó chứ không phải vợ kiếp này đâu. Xong kiếp trước nữa, xong kiếp trước nữa. Đúng không? Cái trung thành không chứ. Thì mình nguyện như vậy thì if you make these vows, you vow your first wife, save your first wife, second wife, and so on, 100th wife, and so on, in prior lifetimes, of course, unless you are sultan, and then the problem is that you make so many vows, and how the heck are you going to make it to the Pure Land? You run out of gas. Nội lập nguyện không hết thì giờ mà niệm Phật luôn nữa. You know, if according to what I say, make as many vows as possible, and you spend the entire making vows, the entire day making vows instead of reciting Buddha's name or making money, how the heck are you going to make a living? How the heck are you going to go to the Pure Land? Hiểu không sư cô? Cứ nghe ông thầy Bình Hóa số dài, cứ lập càng nhiều nguyện càng tốt. Cái lo cuối ngày ta lập nguyện nó biên ra hết. Không có thời giờ đi nấu ăn, không có thời giờ đi tắm rửa. Làm sao mà vãng sanh bây giờ? Hả? Ông hỏi như vậy, hóc búa không? Ác không? Well, what do the Chinese have to say? Người Tàu nói sao? They ran away already. Couldn't take it. Well, what do you have to say? Vow to not be married anymore. Người lập thôi mà lập nguyện, đừng có lập gia đình nữa. These Koreans are too much. Mấy người Đại Hàn quá sức, người ta chịu không nổi. Sao? Thưa thầy, có nghĩ nếu mà mình nguyện thật lòng đó thì mình không có dám nguyện nhiều đâu. Mình phải lượng sức mà. He says, if you're really sincere, you need to see how much you can have, and before you make the vow, whether you're capable of doing. Nguyện mà thiệt sự mình có thành tâm, mình nguyện và trong cái lượng của mình, không? Sức lượng của mình, khả năng của mình. Giống như cưới vợ nhé, cưới nhiều quá nó phiền lắm. Just like a marriage, you marry too often, it's not very profitable. Yes, sir. Qua kia mình nghiên cứu đó, thì hàng ngày mình có đọc cho thầy giới nói hàng ngày đó, cái điều kiện mà muốn lên tịnh độ cực lạc kiếp này là dễ đó, là phải phát tâm Bồ đề. Mà tâm Bồ đề là gì? Là chúc sanh vô biên thiện độ, thầy mới nói. Kiều não vô tận thiện độ, mất môn thiện học, đạo vô tận thiện đạo. Thì chúng sanh vô biên thiện độ trong đó có vợ con gì chứ đâu có bao nhiêu đâu mà quý vị sợ đâu. Khi mà thành Phật rồi mình đủ biết bao nhiêu phước, với lên bên kia là mình tướng tá rồi phước báo giống như Phật Di Đà, tại Phật Di Đà nguyện như vậy. Thì bây giờ xuống cứu 100 vợ, 1000 vợ đâu có bao nhiêu đâu. Nó cũng trong tất cả chúng sanh vô biên thiện độ của mình đó. Mà trong qua mình nghiên cứu rồi, muốn lên cực lạc là phải phát tâm Bồ đề mới dễ, chứ còn mình nói là sợ làm này sợ làm kia không có đi đâu. Không có được đi đâu. Phải có tâm Bồ đề trước tiên cộng với 3 tính nguyện hạnh qua đó. Phát hiện đó làm cái phước, cộng thêm cái phước đó nữa, cái phước mình là ngày mình làm mình tốt. Nhắc đó đi, nói gì? Ông nói gì?
nó bị bắt, bị ép nguyện. Someone says, when we take refuge, when we become Buddhists, we take 3 refuges. The Master forces us to make those 4 Bodhisattva vows, so it's not our fault. Lúc mà quy Tam Bảo, ông thầy ông bắt lập 4 cái đại nguyện đó, thành đó không phải lỗi của tôi, ông thầy ông ép tôi. It's forced upon our, forced down our throat, so it doesn't count. The more vows you make, cái việc càng lập càng nhiều nguyện, nó càng ngày nó càng lớn. The more vows you make, the bigger your vows will become. That's why I teach you to do more vows. Tự động rồi. Cái việc lập nhiều nguyện càng ngày nó càng nhiều, cái nguyện càng ngày nó càng lớn. And you need to make great vows, big vows, in order to become a Buddha. Muốn thành Phật á, phải lập nguyện, đại nguyện mới thành Phật được. Quý vị cứ sợ là không đủ sức làm á, là không bao giờ thành Phật. If you're afraid that you don't have, you're not capable of fulfilling your vows, you will never become a Buddha. I guarantee you. Thầy cam đoan như vậy đó. Okay? Muốn thành Phật á, phải lập cái nguyện nó vô tận mới thành Phật được. All Buddhas become Buddhas because they made inexhaustible vows. That's how they became Buddhas. Những cái lời nguyện của Phật á, đều là vô tận mới thành Phật được. Mà không phải một cái lời nguyện vô tận đâu. It's not just one inexhaustible vow. It's many, many inexhaustible vows. Rất nhiều cái lời nguyện vô tận mới thành Phật được. Okay? That's why you need to make vows. Bởi vì cái lập nguyện. And if you make the wrong vow, you go to the hells, that's part of your training. Và mấy người mà lập nguyện sai mà bị đọa đến địa ngục, cái sư cô á, tôi nguyện sẽ cho thầy ăn cho ngọt cho ngon, mặn nồng này nọ đó, là đọa địa ngục á. Nguyện cái đó là đọa địa ngục đó. Mà nói không nghe ráng mà chịu á. Part of your training is you learn how to make mistakes. You learn. Cái gì muốn học hỏi phải có làm sai mới học được, chứ còn có đòi làm trúng không. Right? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So resolve the vow issue. Trả lời xong cái vấn đề là cái nguyện rồi. Is there an outstanding another issue somewhere? Có cái câu hỏi khác mình cần giải quyết đó là không? Nothing, right? We talked about everything. Nói xong hết rồi. Yes, sir. Question is, can you become a Buddha before your vow is accomplished? Yes. Cái vị là cái nguyện đó, cái vị có thể thành Phật trước khi mà cái nguyện cái vị nó thành tựu. All right? You will become a Buddha before all your vows are accomplished. So for example, ví dụ, chào. Question, after you become a Buddha, do you still making new vows? After you become a Buddha, you still making new vows. Khi cái vị thành Phật có làm lập nguyện nữa không? Why should you? You made it. Mình đã cực khổ, mình lập nguyện cực khổ rồi, tại sao mình thành Phật còn cực khổ tiếp làm cái gì? Vô duyên lãng xẹt. Clearly, bicycle people have no idea. Mấy người bicycle cô nó không biết gì hết, nó nói hỏi tầm bậy không. Mình thành Phật rồi. You become a Buddha. Why you need to make vows anymore? Are you crazy? Thành Phật còn lập nguyện làm cái gì nữa? No way. If I become a Buddha, no more vows. Personally, cá nhân thầy ấy, thành Phật là thầy không nhất định không có lập nguyện nữa. I definitely vow not to make more vows after I become a Buddha. That's one vow of mine. Cái nguyện của thầy là vậy. Tôi mà thành Phật, tôi nguyện ra không bao giờ lập thêm nguyện nữa hết.
Anyone else? Yes, sir. I have a question. What's an example of a bad vow that you don't want to make? There's still some notion that some vows are... What's a bad vow you don't want to make? Like, or what's the Example. criterion? How do we Cái distinguish? ví dụ một cái loại nguyện mà nó không nên làm. So, anyone? Ai muốn nói không? Yes. She has a bad idea right there. Look at her smile. You know that she has a bad idea, right? Cái mặt mà cười thấy là cũng xong tới nơi rồi. Okay, what is your bad idea? Like the vow, like not to go to the Pure Land, but come back to the Saha world. Nguyện tôi không vãng sanh mà tôi nhất định trở về lại cõi Ta Bà này để cứu tất cả mọi người. Yes, it's a bad vow. Cái nguyện nói là tôi the vow, cái đó là nguyện không nên làm. The vow that you will not, you forsake going to the Pure Land and vow to return to the Saha world to save living beings. That's idiocy. Đó là cái chuyện vô minh, làm chuyện vô minh. Mình cứu mình không nổi mà đòi khoe khoang đưa cứu người ta. You can't even save yourself, and you are bragging you can save others. You want to save others? It's nonsense. If you want to save others, okay? Don't you want to first learn how to save others? And the first thing you learn is to save yourself. Lý do rất giản dị, cái lý rất là giản dị. Quý vị muốn phát cái nguyện cứu người ta đó, thì quý vị phải học cách cứu người ta. Thì cái chuyện đầu tiên hết là quý vị phải học là cứu mình cái đã. Đó là điều kiện đầu tiên. Cứu mình không nổi, sao cứu người ta nổi? You can't even save yourself, how can you save others? You're speaking nonsense. Okay? Agree? We have to continue. This has to be, mình phải tiếp tục sau. The time is up. Maybe tomorrow, maybe another day.